Trần Như Biên, anh không còn lời lẽ nào để nói với em nữa sao anh? Còn nói gì thêm nữa Ly ơi, rồi lát nữa đây Kiều Hoa sẽ đưa nàng về đất Quảng Lang. Ở nơi đó nàng sẽ sống ấm bên giới cuộc đời bình thản, rồi sẽ quên dần bao kỷ niệm ngày xưa. Thôi xin chinh biệt Trần Như Biên. Đường sương gió một mình tài bước lẻ loi, xin quên đi ngày xưa những gì lưu luyến. Duyên không thành đừng nhắc chi thêm đau lòng mà. Nếu duyên không thành em vẫn yêu anh trọn đời. Em ơi, ngày tháng năm xưa trong gió bão nắng mưa, tình không trọn vẹn đó là ngoài dự tính của đôi ta. Chứ anh biết rằng em không bao giờ vọng tình lỗi hẹn. Thì giờ đây xin em hãy quên anh như quên một buổi chiều vàng kỷ niệm, để được an tâm khoác áo du quy theo chồng lên chiều qua về bên ấy. Vì giờ đây anh chỉ là kẻ đứng bên về đường tiện đưa kiều qua lần sau cuối, rồi sẽ dấn thân vào trong gió bụi khi anh tà dương vừa khuất dạng dưới chân đồi. Dù bước dù không thì cũng xin giá biệt trọn đời. Có cả qua đấy được anh em hạnh phúc cho tôi nối tiếp đoạn đường do núi gần trăng. Nhìn những dòng nước mắt đang lăn dài trên má, tôi biết lòng của em đang xúc động đớn đau, cũng như lòng tôi đang chịu nặng thương sầu khi biết rằng mình sắp chia tay vĩnh viễn. Trời ơi, tình mình giờ dạng dở, em đừng nhắc chuyện ngày xưa. Hôm nay tình đã đuôi ngà để cho em kia kêu sầu lẻ bạn khóc cô đơn bên tiền tươi lành. Tình cô ta đang chung đôi mà giờ đây ai lại nỡ cách chia xa, để lòng nghĩa sâu nhưng nhớ không cho tình ta. Dù có xa nhau vẫn nhớ cùng ai chia sẻ mấy vui buồn. Mỗi bước xa nhau Quảng Lang đầy ấm lá rừng. hoàng hôn mờ quyện mái nhà xưa. Tôi sẽ đứng trên một đường đá nhỏ, mắt hướng về phương ấy mịt mờ xa. Núi rừng xanh ủ bừng trong sương sớm, nhớ thương ai mà cay xé tâm hồn. Đi hôn bên nhau còn gì đâu nữa thương, nhớ chi em càng tìm xót xa. Giờ đành chia xa duyên tình ta đôi ngã, nhớ thương chi nhiều niềm lưu chi nhiều chi làm khổ nhau. Thôi ta mình chia tay khối ai gieo sầu cho ai. Đứng vào nhà Phượng Thành cảm ơn rất nhiều.